Các bạn thân mến, đây là con đường từ nhà tới cơ quan làm việc của Nguyễn Phúc Hưng. Hôm nay trời mưa, đường rất lầy và trơn. Các bạn sẽ thấy trên qua hình ảnh. Đây là con đường khá quen thuộc. Nếu mà ngày thường thì đi lại cũng đã khó khăn rồi, bởi vì là xe cộ rất là đông. Nhưng hôm nay trời mưa thì đường trơn trượt, người ô tô và xe máy đi lẫn lộn. Đấy. Đặc biệt là các chị em hàng họ đi rất là cành càng, mà tự nhiên dừng, tự nhiên đỗ, không hề có báo trước. Đây là một sự cảnh báo nguy cơ cho tai nạn giao thông. Các bạn sẽ xem tiếp. Chúng ta đang gần tới ngã tư Long Tòng. Đây là một ngã tư có một cái chiều từ cầu Bãi Cháy xuống và tỏa ra một bên đường là Trần Hưng Đạo, một bên là đường Cao Xanh, một đường đi thẳng là đi Nghĩa Địa Đạo. Đấy. Chúng ta hiện nay đang có mặt tại ngã tư Long Tòng. Các bạn thân mến, hiện nay ngã tư Long Tòng vừa mới được nâng cấp khá là rộng rãi và khang trang. Ở đây nghe nói cũng phải hàng nghìn tỷ đầu tư vào đây, cho nên hiện nay các bạn thấy là đường rất là quang đãng. Đấy. Mặc dù trời là mưa nhưng mà cũng không ảnh hưởng gì đến giao thông. Đấy. Hôm nay là ngày trời mưa mà không khí và thời tiết rất là âm u. Mặc dù vậy nhưng mà đến cái giờ tan tầm thì mọi người cũng đi làm rất là khẩn trương và